Hôm nay chúng ta sẽ phải chuẩn bị nguyên liệu là táo. Táo các bạn bỏ lõi. Chúng ta hãy bào táo nhỏ. Chúng ta đã bào xong một quả táo. Tiếp theo chúng ta cần một miếng gừng tươi như thế này các bạn nhé. Rồi các bạn cũng sẽ bào nhỏ gừng cùng với táo. Đây chúng ta đã có gừng bào và táo. Tiếp theo các bạn hãy chắt lọc lấy cái phần nước của nó. Các bạn hãy cho thêm một ít muối trắng nhé các bạn nhé. Các bạn cho thêm một ít muối trắng. Chúng ta cần nước nóng. Tiếp theo chúng ta cần một nửa quả chanh. Rồi vậy là chúng ta đảo đều lên là chúng ta đã có một cốc nước uống giảm béo vô cùng hiệu quả. Các bạn hãy uống nước khi nước còn đang ấm như thế này để đạt cái kết quả giảm béo tốt nhất. Các bạn uống trước bữa ăn sáng 30 phút. Bạn làm các bạn uống thực hiện liên tục như vậy. Từ 7 đến 10 ngày các bạn có thể giảm từ 12 đến 15 kg. Người nào béo thì có thể uống một ngày 2 cốc như thế này trước bữa sáng và trước bữa ăn tối. Các bạn hãy thực hiện đều đặn như vậy cho đến khi các bạn giảm được số cân như mong muốn. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé các bạn. Chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn. Bye bye.